rồi nhảy lên cầu này là cầu tre thường đó, rồi nhảy lên cầu luôn á, rồi quá tre dưới luôn, cắm một cây vậy cái đầu cái đầu nó cao á, đâu có lưới gì đâu, ở nhà nó kêu 8 2 con, một con vàng với một con đen. Nó vừa bò mà vừa dướng cái vỏ nữa. Không câu mà câu cá phi á, cá rô phi á. Trời ơi đụng rô phi á hả? Cá phi là cái rô phi. Cá rô hay cá rô phi à? Rồi bắt cái bự nữa nha má. Nó dài khúc nè. Cái bự của ba. Cái rô phi nè, giỡn hoài mà chứ mấy. Biết sao không? Biết sao không? Con cá rô phi đó. Lên đàn ở đây rồi, bớt đi đây nè, cái gì mà nó nuôi ở nước sâu mới nuôi được á. Điện thì sống. Ở trên đó mấy anh đầu tư đó nha, mấy anh nhà giàu á. Cái đập Trỗi rồi vẽ thì ngồi á. Máy trong mấy cái đảo đó. Thuê ghe rồi chở mì á, mì mà nó sắc bát đó, đổ để